par rupture de la barrière sinusoïde et nécrose hépatocytaire. Ces fausses tumeurs de ce type, c'est ce qu'on appelle des pélioses. Elles sont causées par des médicaments, elles peuvent être cryptogénétiques ou associées à des maladies chroniques comme la tuberculose ou la lèpre. Một kỳ hình thái dạ ú khác mà cái từ nên tu điều dịch này PCOS, tức là cái bệnh này cái loại này nó hiếm. Đây là do những cái tắc các cái máu mạch dần số với cái sự giãn cái hà lưu giãn cái thường lưu và có những cái tạo hình thành những cái háng những cái xoắn máu và nó vỡ vào trong cái barrier, tức là cái thanh rau của cái máu mạch tiền xoắn và nó gây hoại tử tế bào gan. Cái nguyên nhân thì do thuốc và một số trường hợp nó liên kết với là các cái bệnh mãn tính như là lao hoặc là phong phủi. Et sur le plan de la présentation clinique, souvent c'est asymptomatique, mais ça peut se révéler par des manifestations hépatiques, hépatomégalie, hypertension, cholestérol. Cái biểu hiện của cái bệnh này đúng dịch đến những cái biểu hiện của nó là nó thường nó không có triệu chứng hoặc là nó có cái gan lớn và tăng áp lực từ cửa, có vàng bụng và nó có thể là có tức là ứ mật đó, hoặc là đau bụng. Alors il y a deux formes, il y a la forme nodulaire, vraiment d'allure tumorale, c'est donc une formation d'une cavité sanguine pleine au niveau des sinusoïdes dilatées comme ceci, à l'échographie ou au scanner avec une prise de contraste intense en périphérie, zone centrale plus hypo, et puis un petit halo hypo-intense en périphérie et des troubles perfusionnels à la périphérie, à l'extrémité de cette anomalie. Thì cái hình ảnh đến sau mình sẽ thấy một cái khối tăng hồi âm mà đây nó tương ứng với cái hình thành của các cái xoắn máu do cái dạng của các cái máu mạch tiền xoắn ở trong các cái tiểu thuyê gan. Và trên CT thì mình cũng sẽ thấy là một cái có sự ngấm thuốc của các cái máu mạch tiền xoắn và xung quanh sẽ có cái viên không ngấm thuốc dạng thì điều và đây là tương ứng là có cái sự rối loạn tưới máu của cái vùng tương ứng ở đây. Et il y a également la forme diffuse qui représente en fait des petites anomalies de ce type que l'on voit ici multiples, disséminées dans le foie, voyez. Et on dit que c'est des fausses tumeurs, la péliose, parce que lorsque on peut les traiter, lorsque par exemple c'est des médicaments et qu'on arrête le traitement médicamenteux, il peut y avoir une restitution complète, donc ce n'est pas des tumeurs, c'est des anomalies vasculaires qui peuvent disparaître lorsque la cause qui les a données disparaît, comme ici chez un patient HIV avec multiples lésions offensives qui disparaissent sous traitement de la maladie HIV. Cái hình ảnh này người gọi là hình ảnh dần nốt, còn bên dạng hình thái bên này là cái hình thái gọi là láng bò. Thì các hình thái láng bò này mình sẽ thấy những cái rất là nhiều cái nốt láng bò trong gan, và cái hình thái này thông thường là nó do các cái nguyên nhân thuốc. Ví dụ ở đây một cái bệnh nhân đang điều trị HIV và cái thuốc điều trị HIV thì nó xuất hiện và sau đó mình ngưng thuốc thì nó sẽ gan nó sẽ trở về lại bình thường. Sur le plan clinique, les tumeurs vasculaires apparaissent souvent, vont être souvent asymptomatiques comme pratiquement toutes les tumeurs du foie, mais ils peuvent se manifester par des masses abdominales, une hépatomégalie. Autrement, il y a toute une série d'autres manifestations cliniques qui sont possibles en rapport avec des tumeurs vasculaires un peu rares et peu fréquentes. Thì các cái u mạch máu ở gan thì thường nó không có triệu chứng, nhưng mà nó cũng có thể trong một số trường hợp nó thể hiện dị dạng các cái triệu chứng giống như tất cả các cái khối u khác ở gan, đó là một cái khối vào vùng bụng hoặc là biểu hiện dị dạng là lấp lớn. Ngoài ra thì một khối u đặc biệt ở gan thì nó sẽ có một số cái dấu hiệu lâm sàng đặc biệt riêng, ví dụ giống như những cái sặc gôm mạch hoặc là một số cái tổn thương dạng u thì có thể gây ra có tình trạng sốt và suy giảm còn tập trung. Một số giống như là đau bụng cấp thì có thể gặp trong cái sặc gôm mạch và cái u này. Ví dụ dạng u thì có thể có tình trạng ứ mật. Cái loại này thì hay có các cái dấu hiệu như là Buchiari hoặc là tăng áp cửa hoặc là suy gan.
Alors, les tumeurs les plus fréquentes, c'est les angiomes ou hémangiomes, on les appelle hémangiomes ou angiomes, il n'y a pas de grande différence. Ce sont des tumeurs bénignes, c'est les plus fréquentes, elles sont plus fréquentes chez la femme. Elles touchent, suivant les séries, entre 5 à 20% de la population. Il y a une prévalence de 7%. Elles sont habituellement asymptomatiques. Si c'est solitaire, c'est inférieur à 1 cm, c'est souvent, dans 10% des cas, ils peuvent être multiples. Les complications sont relativement rares, entre 4 et 20%. C'est surtout les hémorragies, la rupture, la compression, la torsion ou l'atteinte diffuse qui s'appelle le cataract médrique. Les problèmes, c'est surtout des problèmes de découverte et souvent lorsqu'on les découvre dans un bilan oncologique. Thì mình nói đầu tiên là về cái u mạch máu hay là cái tên mình hay dùng là onjom hay là hemangiom. Thì đây là một cái tổn thương gan lành tính mà thường gặp nhất và nó chiếm tỷ lệ cao hơn ở nữ giới, khoảng 5 đến 20% trong dân số nói chung. Thường là không có triệu chứng và u thường đơn độc thì cũng là hay gặp ở dưới sau thế này. Nhưng mà trong đó có 10% đá u mạch máu. Điểm nhận của nó thì tương đối hiếm gặp, dưới 19% có thể là có xuất huyết, có vỡ hoặc là có chen ép, có xoắn, có cái tổn thương lan còn mà về đến nay thôi mình sẽ hỏi lại thêm thầy được. Khi trong cái bối cảnh để mà phát hiện về tổn thương thì thường là có thể là trong kỳ vi đóng của tâm soát về hoặc là cái tổn thương của ung bướu. Về màu vaccin Asantac. C'est l'atteinte diffuse. C'est une atteinte qui touche complètement le foie, une angiomatose diffuse du foie. Ça s'appelle la maladie de Casabac médrique. Diffuse de tout le foie, qui nécessite souvent, qui provoque une insuffisance cardiaque et qui nécessite souvent une greffe hépatique. Thì trong cái trường hợp u mạch máu này nó đã ổn và nó rất là nhiều, nó chiếm khắp cơ hệ cả gan và nó gây ra cái tình trạng là suy gan và đôi khi phải cần phải yêu cầu lên các ghép gan nữa. Cái tổn thương nó người ta gọi là cái Casabac médrique. Alors donc on voit cela un exemple ici où on a plusieurs angiomes et des aspects différents des angiomes avec soit beaucoup de fibrose, soit un peu moins de fibrose, soit surtout des lacs sanguins. Et donc cet aspect anatomopathologique explique un petit peu les aspects qu'on va rencontrer au niveau du scanner de l'IRM. Ici, exceptionnellement, avant l'échographie, avant l'IRM et le scanner, on faisait des angiographies, on voit ici une opacification d'un angiome. Thì đây là một là các cái từ việc mà có cái hình ảnh là các cái u mạch máu khác nhau. Thì tương ứng với trên cái hình ảnh mô hình học tất cả các cái ba cái hình này đều là u mạch máu nhưng mà bản chất về cấu trúc vi thể của nó thì nó khác nhau. Đây là một cái u mạch máu mà có nhiều tổ chức xơ, cái này thì u mạch máu nhưng mà có ít tổ chức xơ hơn, và cái này là u mạch máu mà bên trong có chứa rất là nhiều các cái mô máu. Đây thì mỗi cái cấu trúc mô hình học nó khác nhau như vậy thì nó sẽ được thể hiện trên cái hình ảnh cái chất độc tố của CT và MRI nó cũng sẽ có sự khác nhau. Trước đây thì khi người ta chưa làm CT MRI thì người ta chụp về mạch máu này để mà thấy được cái trận độ về u mạch máu ở đây. Alors, en échographie, l'aspect typique est celui-ci, c'est-à-dire que c'est un nodule échogène bien délimité, bien net, avec souvent un contact autour des vaisseaux sous-hépatiques. Et puis souvent ici également, au voisinage du diaphragme, on a une image en miroir. Et puis la particularité que c'était échogène et avec un renforcement postérieur qui est lié à la présence de sang dans la masse. Comme on le voit ici, que par rapport au parenchyme ici, on voit qu'il y a un renforcement postérieur parce que le parenchyme apparaît plus blanc qu'ici. Et les difficultés parfois, c'est lorsqu'on trouve les angiomes dans une stéatose, à ce moment-là, on a un renforcement important et les angiomes peuvent apparaître plutôt hypoéchogènes que hyperéchogènes. Ici, les deux sont des angiomes. Un angiome dans une stéatose. Thì như vậy thì cái hình ảnh siêu âm của điển hình của cái u mạch máu thì chúng ta đều biết là từ cái dòng nổ hoặc là dòng khối có bờ đều giới hạn rõ mà tăng âm gần như là đông nhất. Và một cái đặc tính của nó là do bên trong các cái u mạch máu này là chứa các cái hô máu, cho nên là đặc chất của nó là dịch thì nó sẽ tăng âm sau. Cho nên mình thấy phía sau các cái cột với nhau giờ này lớn đây nó sẽ có cái hình ảnh tăng âm phía sau ở đây. Chỉ có một cái trường hợp đặc biệt là trong trường hợp mà nhiễm gan nhiễm mỡ thì các cái u mạch máu nó thể hiện tăng âm
phía sau đây, mặc dù đây cái nền ngang nhiễm bởi nó giảm ấm nhưng mà phía sau thì mình thấy được cái hình ảnh áo ấm sau rất là đỏ. Ở đây cũng vậy. Et en IRM scalaire, donc les lésions apparaissent d'une part hypodance avant l'injection, une prise de contraste périphérique en plaque avec des modes et un remplissage centripète, c'est-à-dire vers le centre progressivement, et sur les séquences tardives, une homogénéisation de la lésion qui ressemble pratiquement à presque la même densité que le parenchyme normal sur les séquences tardives. Au niveau de l'IRM, c'est à peu près la même chose, prise de contraste en mode périphérique, homogénéisation sur les séquences tardives, et également en hypersignal D2, bien sûr, c'est l'examen le plus sensible pour déceler de petits angios. Thì về trên hình ảnh CT và em gái thì CT trên thì không thuốc thì mình phải thấy cái tổn thương của mạch máu là thường là nó giảm tỉ trọng tự nhiên, và sau khi tiêm thì rất là thuốc và nó điển hình CT cũng giống như là cộng hưởng từ đó là nó thuốc dần nổ dần mà ngoài ví sau đó là nó lan dần hướng về trung tâm, rồi các cái khi về sau cho nên đến lúc thì muộn thì nó sẽ trở nên gần như là đông nhất, bởi vì nhu mô gan còn lại. Đây là hình ảnh cộng hưởng từ thì có một cái số mà đặc điểm của chất linh cả nhầy, chất linh đặc điểm về tổn thương đó là nó tạo thành nhiều lên T2 rồi rất là mạnh. Đây là cái số T2 xóa mờ, và sau khi tiêm thuốc cộng hưởng từ tính chất của thuốc của nó tương tự giảm độ giảm mạc và lan dần vào trung tâm. Et donc, ce qui est un petit peu particulier, c'est qu'il y a un parallélisme avec le rehaussement de l'angiome et des structures vasculaires. On a un exemple ici. Donc, vous voyez, l'angiome est hyper intense, l'aorte et les vaisseaux sont également hyper intenses. Autant artériel, vous voyez, l'aorte et la même en périphérie, le rehaussement également identique au parenchyme, aux structures vasculaires. Nên là có một đặc điểm khác đó là về tính chất cái đậm độ ngập thuộc của cái angiome là nó sẽ tương đương với cái đậm độ hay là tỷ trọng của cái thuộc trong lòng động mạch chủ ở một thì đây giống như là thấy thì động mạch cái đậm độ cái tín hiệu của lòng mạch máu động mạch chủ nó rất là cao ở đây, thì tương đương với cái phần thuộc ở trong cái angiome ở đây, và đến cái khi muộn hơn thì tĩnh mạch thì khi mà đậm độ này giảm xuống thì tương ứng với mức đậm độ hay là tín hiệu của cái angiome ở đây. L'IRM est très sensible et très spécifique pour déceler des angiomes de l'ordre de 85 à 95%, surtout sur les séquences polarité aiguë où on a un signal hyper intense net. Thì cái độ nhạy và độ đặc hiệu của cộng hưởng từ để mà chẩn đoán u mạch máu là rất là cao, 85 đến 95%, đặc biệt là trên gửi xuống trên T2 thì nó rất là nhạy để phát hiện là cái angiome bằng nhờ vào cái tính chất là tăng tín hiệu rất là cao rõ của tổn thương. Lorsqu'on a des problèmes de diagnostic, on peut utiliser l'échographie de contraste. Donc ici, un angiome sur un foie qui est plutôt cértonique, on ne visualise pas l'angiome. Avec l'injection de contraste échographique, on voit apparaître l'angiome avec la prise de contraste périphérique et ensuite l'homogénéisation du contraste à l'intérieur de l'angiome. Ici, un angiome un peu plus gros, hypo-intense, hypo-échogène, avec un halo, injection, prise de contraste périphérique, homogénéisation, et depuis là, le parenchyme devient identique au parenchyme sur les séquences tardives. Đây thì mình nói thêm một số cái hình ảnh của cái kỹ thuật là xuyên có tiêm chất tương phản, có tiêm chất cả âm để mà giúp chẩn đoán là angiome. Thì ở đây là cái hình ảnh xâm 2D trước khi tiêm thì mình có thể thấy được lơ mơ cái tổn thương ở đây không tăng âm rõ. Khi tiêm vào thì bắt đầu nó sợn thì phụ và càng ấm là bắt đầu nó ngậm vào ngoài ví ở đây, và sau đó nó càng ngày càng lan dần và nó phủ hết toàn bộ cái tổn thương ở đây. Tương tự đây là hình ảnh trước tiêm, rồi sau khi bắt đầu ngậm phủ vào ngoài ví và nó lan dần vào trung tâm và gần như là đông nhất thì nhu mô gan còn lại ở xung quanh. Elle a donc une séquence de diffusion, ici c'est le T1, le T2, la prise de contraste ici périphérique et puis le T2. Et sur la diffusion, finalement, on n'a pas de grosse modification de l'ADC suggérant une lésion maligne. C'est surtout, on utilise de l'IRM de diffusion, surtout lorsqu'on a un doute diagnostique. Lorsque l'aspect est typique comme ici, on n'utilise pas de diffusion. Thì tương tự thì chất tổng thống trên cộng hưởng từ hay cũng nhắc lại một số ví dụ ở đây là khi động mạch và ngoài ví như vậy, và đến các cái thi mô về sau thì nó sẽ tăng dần vào trung tâm và trở nên đông nhất.
tức là cái này đã là điển hình của một cái tính chất bắt buộc cho một cái u mạch máu rồi. Nhưng mà một số trường hợp nếu mà nó không điển hình được những cái trường hợp này á, thì mình có thể sử dụng thêm cái chuỗi xuống diffusion. Thì cái diffusion trên cái u mạch máu nhà ta đều ra diffusion thì mình sẽ thấy trên xuống khuếch tán này là nó sẽ không có tính chất là hạn chế, tức là nó khuếch tán dễ dàng những cái dịch vậy. Mình chỉ dùng trong một số trường hợp là ông rong không điển hình, còn lại chúng mình bình thường thì protocol cũng không cần làm cái này. Les problèmes diagnostiques apparaissent lorsque l'angiome est très petit. Un angiome très petit, c'est là où le TE est excellent parce qu'il va mettre en évidence des très petits angiomes. Lorsqu'il l'angiome est petit également, on a du mal à voir le rehaussement en mode périphérique, donc la cinétique classique de l'angiome. Lorsque les angiomes ont un flux lent, également le rehaussement va être ralenti et plus difficile, comme ici. Donc ici on a un flux lent du rehaussement, et parfois autour de l'angiome que l'on voit ici sur une séquence plus tardive, on peut avoir des anomalies de perfusion qui peuvent gêner la visualisation d'un angiome. Thì trường hợp mà nó ngập thuộc điển hình của angiome giống như mình trên bài hồi nãy thì mình sẽ dễ dàng chẩn đoán ra được. Nhưng mà trong một số trường hợp nó không có điển hình như vậy thì nó sẽ đặt ra cái vấn đề là chẩn đoán phân điểm nó có phải đây thật sự là angiome hay không. Thì một số trường hợp mà khó chẩn đoán là trong trường hợp nó có kích thước nó quá nhỏ. Đến chuỗi xung T2 thì nó sẽ rất là nhạy giúp cho mình phát hiện ra được tổn thương, nhưng mà để phân tích được cái đặc biệt là cái tổn thương nhỏ nhỏ như vậy có phải là angiome hay là một cái khác, ví dụ là tự tác chẳng hạn, thì là có thể là khó khăn. Một trường hợp khác nó cũng chẩn đoán khó nữa là khi mà nó ngấm thuộc cái tốc độ ngấm thuộc cái nó đồng học của nó quá nhanh, tức là để mình chụp các thi thì mình có thể bắt kịp thi bình thường, mình sẽ bắt được thi động mạch ngấm thuộc dần nổ ra ngoài đi, sau đó là thi tĩnh mạch thì nó cũng ngấm lan liên quan trung tâm. Nhưng mà có một số trường hợp là nó ngấm nhanh quá thì nó vừa vào là nó phủ đầy hoặc là nó lan rất nhanh, cho nên mình cũng thấy được cái đặc điểm đặc trưng của angiome là ngấm dần nổ. Cho nên trường hợp đó là mình sẽ phân vân không biết đây có thực sự là angiome hay không, hay là một số cái trường hợp khác thì nó sẽ ngấm thuộc quá chậm chẳng hạn, là đến ban đầu mình chưa ngấm nhưng mà đến các cái thi muộn về sau, đến muộn thì nó về ngấm nó cũng không điển hình cho angiome. Hoặc là một số trường hợp tổn thương đó nó ngấm nhưng mà bên cạnh nó kèm theo cái rối loạn người của nhu mô gan để cần thì làm của mình phân vân xem từ đây là có phải là angiome thực sự hay không. Donc, problème diagnostique, alors trois autres problèmes qui sont les angiomes scléreux, les angiomes avec shunt artério-veineux, les angiomes à flux lent. On a déjà parlé tout à l'heure. Donc, les angiomes avec tissu scléreux au centre, donc il y a un petit peu de fibrose au centre, et donc cette fibrose ne va pas se rehausser même sur les séquences tardives. Un autre exemple ici où on voit la zone fibreuse et qui persiste encore sur la séquence plus tardive. Les angiomes à flux lent, c'est en fait c'est ceux-ci. Donc on a un angiome mais on n'a pratiquement pas de rehaussement de cet angiome parce qu'il faut attendre vraiment très longtemps. Autrement, on a des angiomes avec des shunts artério-veineux périphériques, comme ici, vous voyez, où on a une classification du système porté, du système artériel en même temps, et avec une prise de contraste tardive en mode périphérique, un petit peu de contraste à côté. Đây là một số cái hình ảnh mà cái angiome với cái tính chất là ngập thuộc mà nó không được điển hình. Ở đây là mình có một cái tổn thương nó ngập thuộc ở ngoài ví rồi, nhưng mà ở trung tâm có một vùng nó giảm bị nhiều mà nó không ngấm, và đến cái nguồn nó vẫn cứ tiếp tục không ngấm. Tương tự cái tổn thương này cũng vậy. Đây là khi động mạch lúc nó ngấm ở ngoài ví, sau đó nó ngấm lan ra ngoài trung tâm, nhưng mà đến cả khi nguồn nó còn con một cái vùng nó chưa ngấm hoàn toàn. Thì đây là một cái angiome không điển hình, có thể là có cái tổn thương là tính chất là sơ hóa ở trung tâm. Một loài không điển hình đó là angiome mà có dòng chảy chậm, tức là nó sẽ ngấm rất là muộn. Ở đây là mình thấy được cái tổn thương T2 là một cái tổn thương tăng rất nhiều, rất là mạnh, mình đã nghĩ là angiome rồi. Nhưng mà lúc mình tiêm thuốc vào, cái này còn phần tư, cái này các loại suy tính. Khi mình tiêm thuốc vào thì đến lúc mà ba đến bạch giáng này nó ngấm thôi, nhưng mà cái tổn thương này nó còn chưa ngấm, và đến tiếp tục là khi muộn hơn nữa thì nó phải bắt đầu còn ngấm một chút ở đây. Như vậy là cái tính chất của nó là rất là không điển hình. Một loại khác là angiome có kèm theo là cái sân động tĩnh mạch, thì
thì bên cạnh cái tổn thương nhầm độ đó có thể là ngậm theo đúng tính chất của ozone, nhưng mà kèm theo một cái mảng rối loạn ngậm thuốc bất thường về rối loạn tới máu cái thì động mạch như mô gan nghĩ rằng là đây làm cho mình hơi phân vân. Et il y a également des angiomes géants, ceux qui ont plus de 6 cm de diamètre, qui vont avoir un rehaussement très hétérogène, enfin des T2. Et vous avez donc un rehaussement en mode, vous avez encore une zone ici qui ne se rehausse pas, qui va se rehausser plus tardivement. Vous voyez, donc c'est un énorme hémangiome qui va, sur des séquences beaucoup plus tardives, finir par presque complètement se rehausser avec des zones quand même de fibrose qui ne se rehaussent pas. Et l'autre diagnostic difficile, c'est les angiomes sur stéatose, parce que sur le C-, le foie va apparaître noir, hypo intense, et l'angiome va apparaître hyper intense, le contraire de ce qu'on voit d'habitude. Et avec l'injection, donc on voit le rehaussement en mode de cet angiome. Ở một số trường hợp khác đặc biệt khác giống như là angiome thể khổng lồ và kích thước nó khoảng trên géant là plus 10 ou 6 cm. Thì nếu mà kích thước của cái u trên 6 cm thì mình gọi là u mạch máu thể khổng lồ. Thì do cái thành phần của nó sẽ không đông nhất nên tính chất ngậm thuốc của nó có thể cũng là không có được viện lên, và đặc biệt là để các cái nguồn nó cũng không thể là trở nên hoàn toàn đông nhất những cái u kích thước nhỏ được. Ở đây là mình có cái thi động mạch là ngậm bắt đầu cũng có dàn nổ ở ngoài đi đây và ở cả đây nữa. Nhưng mà đến cả cái thi tiếp theo thì mình thấy nó lan vào hơn. Thì tức là cái u nó không phải là chỉ bên này hay bên này, tất cả cái phổi này đều là cái u mạch máu hết. Một trường hợp không điển hình khác đó là u mạch máu bên trên là gan nhiễm mỡ. Nhưng mà người thấy là cái thi, đây là cái thi trước tiên phổi, CT trước tiên, thì mình thấy cái nhu mô gan nó rất là giảm tỷ trọng do mỡ thì tỷ trọng của nó ấm, cho nên là cái gan nhiễm mỡ nó trở nên là rất là giảm tỷ trọng tự nhiên, và nó làm cho cái hình ảnh của angiome nó nổi bật lên và giống như là tăng tỷ trọng tự nhiên vậy. Sau khi tiêm thì ngoài trừ cái gan nó rất là giảm tỷ trọng thì cái angiome nó vẫn có cái chất ngậm thuốc của bình thường. Donc pour le diagnostic, il faut vraiment attendre très longtemps pour voir progressivement se remplir l'ensemble de l'angiome. Vous voyez, donc ici, c'est sur les séquences précoces, donc c'est pour l'aspect typique, ça commence à se rehausser, ça se rehausse, et puis si on attend, là c'est près de 20 minutes après l'injection, on voit que ça se remplit encore plus, et puis si on attend encore plus, peut-être que ces zones-là vont également se remplir de contraste secondairement. L'autre élément, c'est au niveau, par exemple, ici de la stéatose, on voit que la densité de l'angiome, c'est la même que l'aorte de la même cave, donc c'est équivalent à du sang. Et puis quand on injecte également, les contrastes d'une cave aorte sont à peu près identiques aux nodules périphériques. Thì như vậy đối với cái vấn đề của cái u mạch máu có thể khổng lồ như vậy thì mình lúc mà mình chụp thì mình phải chịu khó chờ rất là lâu ở các cái thi buồn, ví dụ nếu mà ở các cái thi là động mạch, tĩnh mạch và thi buồn khoảng 3 phút mình đã thấy được cái hình ảnh này rồi, thì tức là mình thấy là nó đang tiếp tục lan dần qua trung tâm, thì mình thấy cái câu chuyện đầu tiên là tiếp tục chụp các cái thi buồn hơn nữa, có thể là 15 phút, 20 phút và thậm chí là 30 phút, và mình sẽ thấy được rõ là tính chất nó tiếp tục lan vào để giúp cho mình khẳng định được cái chẩn đoán là u mạch máu trong cái trường hợp này. Còn đối với cái trường hợp mà u mạch máu trên cái nền là gan nhiễm mỡ rất là nặng như vậy thì mình vẫn thấy được cái tính chất là nó tỷ trọng của nó khá cao và nó gần như là động mạch ruột. Và đây là la densité de l'angiome est similaire à celle de la horte, même sans injection. Sans injection, c'est une densité de type sanguin, spontané, c'est la même densité. Thì ngay cả khi trước tiêm do cái nó chứa các cái hô máu, cho nên cái đậm độ của nó là cũng có thể là cả tương đồng với cái cấu trúc mạch máu khi trước tiêm như vậy. Và tất nhiên là sau khi tiêm thì nó tính chất của nó vẫn là nó ngậm thuốc, và cái phần ngậm thuốc là nó đậm độ hay là tỷ trọng tín hiệu là tương đương về tỷ trọng tín hiệu của động làm động mạch ruột. Problème diagnostique important, c'est lorsque l'angiomatose est diffuse, comme ici. Donc vous avez des angiomes multiples, c'est vrai que c'est difficile d'être sûr que ce ne sont pas des métastases, mais la séquence pondérée T2 montre bien que c'est tous des signaux en hyperintensité. Et si on fait des spin échos avec 2 échos, on voit que
le signal hyper intense va se rehausser sur le deuxième écho en T2. Thì mình sang một cái cạc đó là cái bệnh lý mà đã tổn thương u mạch máu lan khỏi chỉ rất là nhiều, thường là rất là nhiều u mạch máu chỉ kích thước nhỏ và rồi lan khỏi thấp gan. Thì đừng được cái hình ảnh như vậy thì lúc đó mình sẽ đặt ra cái vấn đề là chẩn đoán ra rất là khó là giữa đây là một cái u mạch máu đã ổn hay là tổn thương là di căn gan ở khắp nơi như vậy. Thì cái chuỗi xung T2 nó sẽ giúp mình chẩn đoán được, tại vì đây là nặng đến T2 xóa mỡ thì mình thấy cái bản chất của nó là các cái hô máu, các cái dịch máu bên trong, cho nên là nó tổn thương và tăng rất nhiều rất là mạnh mẽ lên T2. Và đặc biệt khi mình làm cái chuỗi xung T2 Stineco, mình làm cái Stineco thứ nhất thì mình đã thấy nó tăng rất nhiều rồi, và mình làm nên tiếp tục mình phải làm cái Stineco thứ hai cùng T2 nữa, thì mình càng thấy cái hiện nay nó càng tăng tiếp tục tăng hơn nữa, thì càng tăng cái tăng cái dịch của nó nên sẽ giúp cho cái nó về bệnh lý này. Donc là, c'est une angiomatose avec de multiples petits angiomes disséminés, mais il reste beaucoup de parenchyme hépatique, donc il n'y a pas de retentissement net sur le fonctionnement hépatique. Par contre, quand vous avez le syndrome de Casabois-Méric, ce syndrome-là, vous voyez que les angiomes sont énormes et occupent pratiquement tout le parenchyme hépatique, comme vous le voyez ici. Donc vous voyez ces énormes angiomes, il reste presque plus de parenchyme hépatique. Et dans ces cas-là, souvent, ces angiomes importants vont entraîner de la fibrinolyse avec une coagulation intravasculaire et ça va entraîner une insuffisance cardiaque, un état de choc et qui va nécessiter souvent une greffe hépatique. Vous voyez l'extension, mais il y avait une extension ici dans la rate, vous voyez ces muscles angiomes, il y en a certains qui rehaussent les forts ici. Et puis vous voyez ici la séquence pondérée T2. Le premier écho, on a un peu d'hypersignal. Quand on attend encore un second écho plus tardif, vous voyez, le signal augmente. C'est un élément essentiel pour le diagnostic différentiel entre une lésion hyper intense en T2 et métastatique par exemple. Et si vous faites un deuxième écho, vous verrez que le signal chute, alors que dans l'angiome, le signal va augmenter. Qu'est-ce qu'il y a ici? La rate dans le syndrome de Casabois. Oui, Casabois-Méric, c'est ce syndrome-là, c'est cette patiente-là qui a été greffée. La rate est aussi angiomateuse. À d'accord. Oui. Thì trong cái bệnh lý mà đã u mạch máu lan tỏa gan như vậy, để mà trong thân thể mà các cái tổn thương nhiều, cái tổn thương dạng nốt nhỏ lan tỏa như vậy thì nó sẽ không ảnh hưởng đến chức năng gan. Nó vẫn lành tính, bệnh nhân vẫn ổn định, nhưng mà trong một cái trường hợp khác nó đã u mạch máu lan tỏa nhưng mà nó nằm trong cái hội chứng gọi là Casabois-Méric này, thì các cái u mạch máu nó thường kích thước rất là lớn. Đây là cái hội chứng này mình thấy kích thước với tổn thương nó rất là lớn. Tổn thương nó có tính chất cũng ngập thuộc như angiom nhưng mà rất là nhiều, và thậm chí là ngay cả lách cũng bị đá u mạch máu tương tự như vậy. Thì trong cái trường hợp này nó sẽ gây ra rất là nhiều cái giống như là máu tiêu, cái fibrin, và là gây rối loạn đông máu nội mạch, và từ đó là gây ra các rối loạn chức năng gan, suy tim, như bệnh nhân thấy không thể ghép gan. Đây là cái hình ảnh của chuỗi xung T2 Stineco thứ nhất, đây là Stineco thứ hai. Thì đây là mình thấy cái tổn thương ở đây, thì lúc đầu là chỉ có một vài vùng nhỏ nó tăng nhiều ở đây, nhưng mà khi mình tiếp tục làm trên cái Stineco thứ hai nữa thì nó sẽ tăng dần hơn nữa. Người thấy ở đây Stineco thứ nhất, Stineco thứ hai ở đây thì nó giúp cho mình chẩn đoán cái u mạch máu. Còn nếu trong trường hợp đây là tổn thương di căn thì giữa Stineco thứ nhất thì sang Stineco thứ hai thì tổn thương nó sẽ sụt giảm nhiều hơn. Les angiomes de l'enfant sont un petit peu particuliers parce que la plupart de ces tumeurs hépatiques vont régresser chez les enfants. Les risques élevés d'angiomes hépatiques chez l'enfant, c'est lorsqu'on en a également des angiomes cutanés. Habituellement, le diagnostic est fait à l'échographie. Dans 90% des cas, ça va être fait dans les 6 premiers points. C'est souvent une forme focale, congénitale, et on aura une involution rapide et partielle de ces angiomes qui apparaissent comme chez l'adulte et qui apparaissent un peu, qui sont un petit peu suspects en IRM avec un rehaussement un petit peu où l'examen est souvent plus difficile chez les jeunes enfants.
qui sont souvent associés à une hémi-hypertrophie, ce qu'on appelle le syndrome de Biedermann-Smith, qui associe souvent les angiomes hépatiques, qui vont régresser et disparaître avec le temps. Bên nói sang một chút về cái u mạch máu gan ở trẻ em thì u mạch máu cũng là một cái loại u gan mà hay gặp nhất ở trẻ em, thì cái tỷ lệ mà trẻ mà có u máu gan nó sẽ tăng hơn nếu mà trẻ là nó có nhiều hơn 5 cái u máu ở trên bề mặt da. Nên nếu mà trẻ em thì cái u mạch máu thường là gặp ở cái da nhiều hơn là các cái tạng. Cái tỷ lệ phát hiện trên siêu âm là khoảng là phát hiện hoặc được 1/3 trường hợp trẻ dưới 6 tháng. Có một số thể là thể hút tụ với nó sẽ bẩm sinh và sau đó là sẽ tiến triển sẽ thoái triển hoàn toàn hoặc là một phần. Có một điểm lưu ý là trên hình ảnh siêu âm hoặc là có một tư thì cái hình ảnh cái u máu gan của trẻ nó không được kiểm hình giống như là người lớn. Ở đây là mình thấy hình ảnh siêu âm thì nó có thể giảm như vậy, và trên hình ảnh là các loại thì nó cũng không ngập vùng rõ là dạng độ giống như kiểm hình giống như u máu người lớn, hoặc là đây hình ảnh có một tư thậm chí nó không cho mình cái hình ảnh rất là nghi ngờ do nó ngập vùng dạng viên như vậy. Nhưng mà thường là theo thời gian thì các cái u máu này nó sẽ thoái triển dần trong phần lớn các trường hợp của trẻ. Có trong một số trường hợp các cái u máu này nó gặp trong một cái hội chứng gọi là hội chứng Weidenman-Beckwith, tức là u máu gan mà gặp ở trẻ mà nó phi đại một nửa bên cơ thể. Il y a une forme un peu plus inquiétante, c'est la forme de l'hémangiomatose diffuse chez l'enfant. Et là où il y a un risque cardiaque qui est souvent associé à une insuffisance hépatique, un syndrome comportemental. Donc, c'est des lésions soit multiples, soit plus volumineuses. L'incidence est de 4%. Et habituellement, l'évolution va quand même se faire vers la décroissance, la disparition des angiomes